16.637 ca Covid-19 mới tại 63 tỉnh thành, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có 245 ca trong ngày. Ngày 20 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 16.637 ca Covid-19, trong đó có 11.796 F0 cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 19 tháng 1 đến 16 giờ ngày 20 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.715 ca nhiễm mới, trong đó 78 ca nhập cảnh và 16.637 ca ghi nhận trong nước, tăng 701 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 11.796 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước số mắc mới với 2.884 trường hợp, tiếp đó là Đà Nẵng, 983, Hải Phòng, 722, Bến Tre, 614, Khánh Hòa, 579, Hưng Yên, 565, Bình Định, 521, Quảng Ngãi, 513, Thanh Hóa, 497, Bình Phước, 462, Quảng Ninh, 389, Bắc Giang, 386, Bắc Ninh, 373, Cà Mau, 361, Trà Vinh, 332, Quảng Nam, 288, Thừa Thiên Huế, 285, Nam Định, 283, Hải Dương, 280, Vĩnh Phúc, 270, Vĩnh Long, 269, Nghệ An, 245, Thành phố Hồ Chí Minh, 245, Tây Ninh, 239, Thái Nguyên, 235, Lâm Đồng, 231, Hòa Bình, 218, Bà Rịa Vũng Tàu, 154, Đắk Lắk, 153, Tuyên Quang, 153, Lạng Sơn, 143, Gia Lai, 143, Quảng Trị, 142, Phú Thọ, 139, Bình Thuận 138, Ninh Bình 138, Thái Bình 137, Bạc Liêu 135, Quảng Bình 132, Kon Tum 119, Yên Bái 103, Lào Cai 103, Phú Yên 101, Hà Giang 101, Hà Nam 98, Đắk Nông 98, Điện Biên 98, Sơn La 98, Hậu Giang 90, Đồng Tháp 80, Kiên Giang 77, Đồng Nai 65, Bình Dương 61, Hà Tĩnh 55, An Giang 51, Cần Thơ 47, Long An 38, Cao Bằng 38, Tiền Giang 37, Lai Châu 36, Sóc Trăng 33, Ninh Thuận 29, Bắc Kạn 5. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.234 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, trong đó tại Hà Nội 1, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 68, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1, Quảng Ninh 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.094.802 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 21.225 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.088.295 ca, trong đó có 1.792.107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 512.195, Bình Dương 292.305, Hà Nội 99.910, Đồng Nai 99.530, Tây Ninh 86.553. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.736 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.794.924 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.591 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.062 ca, thở oxy dòng cao HFNC 750 ca, thở máy không xâm lấn 112 ca, thở máy xâm lấn 647 ca ECMO. 20 ca về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 19 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 1 ghi nhận 152 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 13, Đồng Tháp 12, Vĩnh Long 12, Kiên Giang 12, Sóc Trăng 9, Tiền Giang 9, Hậu Giang 9, Tây Ninh 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Bình Dương 5, Long An 5, Cần Thơ 5, Bạc Liêu 5, Bình Phước 4, Đồng Nai 4, Hòa Bình 4, Bà Rịa Vũng Tàu 4, Bình Thuận 3, Bắc Ninh 3, Hà Giang 3, Bình Định 3, Khánh Hòa 2, Cà Mau 2, Điện Biên 1, Nghệ An 1, Đà Nẵng 1, Phú Yên 1, Đắk Lắk
1. Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 157 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.266 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 19 tháng 1 có 1.060.059 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 172.714.400 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.789.865 liều, tiêm mũi 2 là 73.308.371 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 20.616.164 liều.